Đây là biểu tình hay đây là ăn cướp? Đây là biểu tình hay là ăn cướp vậy quý vị? Đây là người gì? Hả? Người gì? Này chắc da trắng. Lấy tivi kìa. Để kìa. Lấy một cái kìa. Để không lọt. Người gì đây? Này là cái lũ ăn cướp chứ đâu phải là lũ biểu tình ha. Cướp trắng trợn, cái này cướp ban ngày luôn ha. Này là cướp ngày à. Xã hội tự do quá đó. Cướp này là tổ chức cướp mà chứ đâu phải là biểu tình. Ghi bản số xe này bắt rồi. Nó dán bản số nó rồi. Cố tình cố ý đi ăn cướp mà. Đó, dân thử ra. Quay lấy bản số xe nó đi. Đó. Có không? Đó. Cái này là đi biểu tình hay là đi ăn cướp? Cái lũ này mà xã hội rồi đó. Cái này nè. Đó, người gì? Tổ chức ăn cướp mà một ban ngày à. Đó, rồi còn nói gì nữa không? Còn nói điều gì nữa không? Mượn cớ để xảy ra chuyện nhỏ xé cho to ra để đi ăn cướp. Đó, giờ thử hỏi vậy mà cảnh sát á, nó không làm việc sao được. Rồi nói ra rồi miễn mà đụng ra cái là nói cảnh sát ăn hiếp, kỳ thị, kỳ cái gì? Sống không lo làm ăn, lo là đi ăn cướp không? Người ta ra tay, lỡ ra tay thì nói làm sao, đổ thừa nói kỳ thị. Thứ là lười biếng, không lo làm ăn. Chuyện không có cái gì ra cái gì hết trơn á. Ở đây có luật pháp hẳn hồi mà ai làm tội thì họ chịu tội thôi, chứ có cái gì đâu. Nhưng mà trước mình phải nói là chuyện xảy ra là do đâu, không có lửa làm sao có khói. Rồi mượn cơ hội này để đi cướp bóc, cướp ban ngày luôn, cướp ban đêm không đủ giờ cướp ban ngày. Đó, thử hỏi vậy xã hội ai mà chấp nhận những thành phần như vậy? Trung Quốc nó đâu có thấy đâu, nó nói mẹ ở Trung Quốc như vậy là nó bắn chết rồi. Trung Quốc nó nhảy vô nó gièm pha, nó nói nước Mỹ như thế nào, mẹ nước nó mà như vậy nó, hoặc nước ở nước Việt Nam thôi xảy ra như vậy là nó bắn chết hết rồi. Nó đâu có để cho mà cướp như vậy. Đó, điển hình hết chưa? Đây là cửa hiệu Walmart. Chúng nó đến đây nó ăn cướp và cảnh sát đang bao vây. Nó mượn cớ biểu tình lên để nó ăn cướp. Unfortunately, Commissioner Outlaw couldn't join us tonight. She's out in the field dealing with ongoing situations, but wanted to provide everyone an update to the best of my. Đây. Nó vô những cửa hiệu sang trọng để nó cướp. Trời, sorry nha quý vị. Nó đang lót vô. Đó. Đây. Mở cho quý vị thấy nha. Để khỏi nói. Compared to that first night of protesting, just take a look. This is the Chipotle on 4th Street. You can see how smashed out the window is completely gone. And Davis, our photojournalist, is showing you just the litter of glass all over this sidewalk.
This is what we're seeing all over downtown. There was even this trash can over here that was still, you can see it's still smoldering this morning. It was set on fire. This is hours after that protest. It's just been absolutely devastating to see what things look like. We've been talking to some of the people out here, and even still seeing looters here on 4th Street. The sun hadn't even gone down before things started to turn a little bit more violent than they were when it first started as a peaceful protest. And what started out peaceful, này là biểu tình là thuộc về biểu tình đảng phái chứ đâu phải. We were still seeing people breaking in. We've even looked at the T-Mobile, and it's completely smashed out. A lot of the phones, I would say almost all of the phones are stolen out đâu phải này là đâu phải biểu tình. Over there, and we've Những seen cái thành phần này là sau này phải bắt nó Some ra. people were there to try to send a peaceful message at last night's protest, specifically in honor of Breonna Taylor and some of the other victims, Ahmaud Arbery and George Floyd. But some others jumped on cars, they looted stores, and threw objects at police. We talked to one man who said he was tired of living in fear. Looks like worse. In terms of previous protests handled themselves. I'm Natalie Grace, There was also damage and looting in the area. Yeah, and those protests are not just happening here in Louisville, but really across the nation. They were sparked by the recent killings of Breonna Taylor, Ahmaud Arbery, and George Floyd in Minneapolis. In Atlanta, Georgia, protesters wreaked havoc on the city. Overnight, more rage and destructions in cities across the West. On Sunday, angry mobs ignoring mandatory curfews, violently clashing with police, overturning cars, torching buildings, and looting stores. Này đó, thấy chưa? Cướp rồi. In the shadow of Santa Monica's iconic này là đi ăn cướp chứ đâu phải đi biểu tình đâu quý vị. The mayhem unfolded for hours as some peacefully protested. Heads up, heads up. Others provoked. Nè, bắn cái lũ cướp chứ đâu phải bắn biểu tình đâu. Đây nó đâu có đói khổ đâu mà nó cướp bóc. Không lo làm ăn lười biếng lo hút sách không rồi bây giờ đi ăn cướp. Chết mẹ hết đi. Đó, ăn cướp ra kìa, thấy chưa? Nè, những cái mặt ăn cướp nè. Đó, những cái mặt ăn cướp nè. In Portland, Oregon, officers took down cho quý vị thấy những bộ mặt ăn cướp. Sống với xã hội tự do. And even more troubling scenes caught on camera at the hands of police. Chết mẹ nó hết đi. To show an officer putting his knee on the neck of someone taken into custody before another officer pulls his leg off. Cướp mặt cướp. A shocking scene after the death of George Floyd, the reason so many poured into the streets. LA's mayor supporting the right to protest, but condemning the destruction, blaming it on extremists. They are hijacking a moment and a movement and changing the conversation. California's governor dispatching the National Guard for the first time since the Rodney King riots nearly 30 years ago. Just like then, businesses and stores paid a heavy price while crowds demanded justice. This is 10 years of a lot of hard work. Amid the chaos, also moments of connection between protesters and police. Này là lũ cướp. Những bộ mặt là bộ mặt đi cướp. Dàn dựng lên để cướp. Dàn dựng lên để đi cướp phá. Now followed by an uncertain day. Xã hội đâu có chấp nhận những cái thành phần này. Police remain on scene as they do in so many major cities all across this country. They are bracing lợi dụng cái for chữ another này round quý vị of chứ không phải là đi biểu There are tình. many businesses here that have not yet been looted, and that is what they are still trying to protect here today as those